Nếu vạn lý trường thành của Trung Quốc là biểu tượng phòng thủ kéo dài hàng nghìn km, thì ở châu Âu lại tồn tại một vạn lý trường thành rất khác theo kiểu so sánh. Đó là phiên bản chung cư, nơi con người ta sinh sống, ăn ở và tạo ra một cộng đồng đông hơn cả nhiều thị trấn nhỏ. Và công trình này tọa lạc tại thành phố Kiev. Kiev thuộc Ukraine và trước đây thì thuộc Liên Xô. Nói về công trình này thì nó có chiều dài chính thức khoảng 1,75 km. Tính cả các khối mở rộng và liền kề sẽ lên đến 2,75 km. Như thế là đi bộ từ đầu này sang đầu kia cũng mất cả tiếng đồng hồ. Một thành phố nằm trong một tòa nhà đúng nghĩa. Ở đây có hơn 3.000 căn hộ, khoảng 10.000 cư dân và hàng trăm lối vào riêng biệt. Tại sao công trình này lại tồn tại và nó khủng đến mức nào? Việc xây dựng chung cư dài nhất thế giới bắt đầu từ năm 1969, một mốc thời gian rất quan trọng trong lịch sử đô thị Liên Xô. Khi đó, những thành phố lớn của khối Xô Viết đang chịu ảnh hưởng khủng khiếp từ làn sóng công nghiệp hóa. Nhà máy mọc lên dày đặc, nhu cầu lao động tăng cao, hàng triệu người từ nông thôn, vùng ven, thậm chí từ các nước Cộng hòa đổ về các đô thị trung tâm để tìm việc làm. Thành phố mở rộng nhanh hơn khả năng thích nghi của hạ tầng và nhà ở trở thành một điểm nghẽn lớn nhất. Ở nhiều nơi, hàng chục gia đình phải sinh sống trong các căn hộ tập thể cũ kỹ, chia sẻ bếp, nhà vệ sinh và không gian sinh hoạt, cứ như là phố cổ Hà Nội. Với giới lãnh đạo Liên Xô lúc đó, thiếu nhà ở không chỉ là vấn đề dân sinh mà còn là một vấn đề rất bức thiết khác. Một xã hội công nghiệp muốn ổn định thì người lao động phải có chỗ ở cố định, đủ tiện nghi, giá rẻ và dễ quản lý. Chính từ tư duy đó, những dự án nhà ở quy mô lớn đã ra đời và tòa chung cư dài gần 3 km này là một trong những ví dụ táo bạo nhất. Công trình này được triển khai trong suốt 11 năm, một quãng thời gian không hề ngắn, phản ánh mức độ phức tạp và tham vọng của nó. Nó không phải là một tòa nhà đơn lẻ, xây nhanh rồi bàn giao, mà là một chuỗi khối nhà nối tiếp nhau, được hoàn thiện từng phần, vừa xây vừa điều chỉnh theo thực tế sử dụng. Đến khoảng năm 1980, toàn bộ cấu trúc cơ bản mới hoàn thành và ngay lập tức được ghi nhận là tòa nhà dân cư dài nhất của Liên Xô, một kỷ lục mang tính biểu tượng cho triết lý, xây lớn, xây dài và xây để hàng chục năm của thời kỳ Xô Viết ngày xưa. Hai kiến trúc sư đó là Metelnitsky và Molovista không chỉ tiếp cận dự án này như một khối bê tông khổng lồ đơn thuần. Nếu xây thẳng một dãy nhà dài hàng cây số, công trình sẽ gặp hàng loạt vấn đề. Ánh sáng kém, gió lạnh thổi xuyên hành lang vào mùa đông, cảm giác đơn điệu và ngột ngạt cho người sống bên trong. Vì vậy họ lựa chọn thiết kế một dạng tổ ong uốn lượn liên hoàn, một giải pháp vừa kỹ thuật vừa mang tính thẩm mỹ. Những cấu trúc uốn cong này giúp mỗi căn hộ đều có cơ hội tiếp xúc với ánh sáng tự nhiên tốt hơn, giảm các mảng tường chết không có cửa sổ. Đồng thời các đoạn cong cũng đóng vai trò như những bức tường chắn gió khổng lồ, làm suy yếu luồng gió lạnh thổi trực tiếp vào khu dân cư trong những tháng mùa đông khắc nghiệt. Quan trọng hơn, cách bố trí này cho phép tăng mật độ căn hộ trên cùng một trục xây dựng, tức là trên cùng một diện tích nhưng chứa được nhiều gia đình hơn, đúng với tinh thần tối ưu hóa không gian của kiến trúc Liên Xô. Khi hoàn thành, tòa nhà không chỉ lập kỷ lục trong phạm vi Liên Xô mà còn trở thành một hiện tượng kiến trúc hiếm có trên thế giới. Điều đáng chú ý là cho đến tận ngày nay, khi các quốc gia chạy đua xây nhà chọc trời, kỷ lục về chiều cao thì liên tục bị phá, nhưng kỷ lục về chiều dài của một tòa dân cư duy nhất vẫn chưa bị vượt qua. Hơn 40 năm qua, tòa nhà này vẫn là phiên bản chung cư, vẫn đứng đó như một ngoại lệ kỳ lạ hiếm hoi trong lịch sử kiến trúc đô thị. Nếu chỉ đứng dưới đất, người ngoài khó hình dung và cảm nhận hết quy mô thực sự của công trình. Tòa nhà này không cao, không phô trương, không gây choáng ngợp. Nhưng nhìn từ trên cao, toàn bộ hình dáng uốn lượn kéo dài hàng km mới hiện ra rõ ràng, giống như một dải bê tông khổng lồ cuốn lấy khu dân cư. Chiều dài chính thức là 1,75 km, nhưng qua nhiều giai đoạn mở rộng, nối thêm các khối liền kề, tổng chiều dài thực tế có thể lên đến gần 3 km, 2,75 km. Người dân vẫn thường nói vui rằng, sống ở đây mà không quen thì rất dễ mệt. Đi bộ từ đầu này sang đầu kia với tốc độ bình thường cũng mất cả tiếng đồng hồ, chưa kể phải rẽ qua nhiều lối vào, hành lang và cầu thang khác nhau. Tòa nhà này không vươn quá cao lên bầu trời nhưng lại trải ngang dưới mặt đất như một con rắn bê tông khổng lồ bò chậm chạp trong lòng thành phố. Bên trong khối kiến trúc ấy là cả một thế giới riêng. Hơn 3.000 căn hộ được bố trí dọc theo chiều dài tòa nhà, là nơi sinh sống của khoảng 10.000 cư dân, một con số đủ để hình thành một cộng đồng tương đương, thậm chí là nhiều hơn những thị trấn nhỏ. Dọc theo công trình là hàng trăm lối ra vào riêng biệt, mỗi lối dẫn đến một cụm hành lang và cầu thang khác nhau, tạo ra một mạng lưới giao thông nội bộ cực kỳ phức tạp. Vậy thì cuộc sống ở trong tòa nhà này nó sẽ diễn ra như thế nào? Nhiều cư dân kể lại rằng những ngày đầu chuyển đến sống ở đây giống như học bản đồ của một thành phố mới. Không ít người phải mất vài tuần, thậm chí cả tháng mới nhớ được chính xác lối nào dẫn về căn hộ của mình. Chỉ cần nhầm sang cửa bên cạnh, họ có thể đi lạc sang một phân đoạn hoàn toàn khác của tòa nhà.
Chính vì vậy, ban quản lý buộc phải xây dựng hệ thống địa chỉ nội bộ riêng biệt, chia tòa nhà thành các đoạn nhỏ, đánh số và ký hiệu, cũng như những khu phố nằm chung trong một khối kiến trúc duy nhất. Sống trong tòa nhà chung cư này, nhiều người nói rằng họ không có cảm giác đang ở trong một tòa nhà theo nghĩa bình thường, mà giống như đang sống trong một thành phố kéo dài, nơi hàng xóm không chỉ là người ở căn bên cạnh mà có thể là người ở cách mình cả 100 mét hành lang. Với những người đã gắn bó nhiều năm, nơi này không đơn thuần là một tòa nhà mà giống như một khu dân cư kéo dài, một thành phố thu nhỏ được nén lại trong cùng một khối bê tông. Mỗi ngày trôi qua ở đây đều mang theo những nhịp điệu rất riêng, rất khác với cuộc sống trong các khu nhà cao tầng hiện đại. Về mặt tiện lợi, tòa nhà phản ánh rất rõ tư duy quy hoạch của Liên Xô, thực dụng, sát nhu cầu và phục vụ số đông. Với khoảng 10.000 cư dân sinh sống, xung quanh các lối vào và dọc theo chiều dài công trình là hàng loạt tiện ích cơ bản như cửa hàng tạp hóa, hiệu bánh mì, nhà thuốc, trường mẫu giáo, trạm y tế và các sân chơi nhỏ cho trẻ con. Nhiều người ở đây kể lại rằng có những tuần họ gần như không cần bước ra khỏi tòa nhà của mình bởi mọi nhu cầu thiết yếu đều nằm trong tầm đi bộ. Với bối cảnh Liên Xô thời kỳ phương tiện cá nhân còn hạn chế, cách tổ chức không gian như vậy mang lại sự thuận tiện rất lớn cho đời sống thường ngày. Một điểm đáng chú ý khác là cảm giác an toàn và gắn kết cộng đồng. Do quy mô lớn nhưng khép kín, cư dân ở đây dần hình thành những thói quen, thân quen và rất dễ nhận mặn nhau. Người ta không chỉ biết hàng xóm cạnh nhà mà còn biết gia đình nào ở khúc cong nào của tòa nhà. Tuy nhiên, sống lâu trong một công trình dài gần 3 cây số cũng kéo theo không ít bất tiện. Cảm giác dễ lạc lối là điều hầu như ai cũng từng trải qua, kể cả những người ở đây nhiều năm. Kiến trúc lặp lại, hành lang dài và các lối tương tự nhau khiến chỉ cần đi nhầm một cửa là có thể mất hàng chục phút mới quay lại đúng khu vực của mình. Với những người đến đây để thăm, để chơi với người thân thì quả là ác mộng. Nhưng những bất tiện ấy càng rõ rệt hơn khi tòa nhà bắt đầu xuống cấp theo thời gian. Việc bảo trì một công trình dài hàng km không hề đơn giản. Một sự cố nhỏ về đường ống nước hay hệ thống sưởi có thể ảnh hưởng đến cả đoạn dài với hàng trăm hộ dân. Vào những mùa đông khắc nghiệt, chỉ cần hệ thống sưởi gặp trục trặc ở một khu vực, nhiều gia đình sẽ phải chịu lạnh trong nhiều ngày liền trước khi được khắc phục. Đối với những người lớn tuổi, đây là một thử thách không hề nhỏ. Nhiều gia đình ở đây đã sống qua 3 thế hệ. Ông bà chuyển đến từ những năm 1970, cha mẹ trưởng thành trong các dãy hành lang bê tông, còn con cháu thì coi nơi này là quê hương. Với họ, tòa chung cư dài nhất thế giới không chỉ là nơi ở mà là nơi gắn liền với tuổi thơ. Sống giữa hàng nghìn con người cùng một khối kiến trúc cũng không thể tránh khỏi sự ồn ào và va chạm trong sinh hoạt hàng ngày. Nhưng đổi lại là cảm giác không bao giờ hoàn toàn cô đơn. Khi có sự cố, thông tin truyền đi rất nhanh. Khi cần giúp đỡ, hàng xóm sẵn sàng hỗ trợ. Và những dịp lễ, hành lang dài trở thành một nơi giao lưu tự nhiên, nơi người lớn trò chuyện với trẻ con chạy khắp nơi tái hiện đúng tinh thần của một thời đã qua. Ngày nay khi nhiều chung cư hiện đại đã ưu tiên sự riêng tư tuyệt đối, Vạn Lý Trường Thành phiên bản chung cư lại tồn tại như một lát cắt lịch sử, nơi kiến trúc không chỉ để ở mà còn để tổ chức đời sống con người. Nhưng biểu tượng kiến trúc này đang gặp vấn đề. Dù được xem là hiện tượng kiến trúc hiện đại độc nhất vô nhị, tòa chung cư dài nhất thế giới không còn giữ được trạng thái ban đầu. Theo truyền thông địa phương, hệ thống hạ tầng đã xuống cấp nghiêm trọng, tòa nhà cần được sửa chữa lớn, nhiều hạng mục bê tông kỹ thuật đã quá niên hạn sử dụng. Trước thực tế đó, một công ty du lịch địa phương đã đề xuất ý tưởng táo bạo, huy động vốn trùng tu bằng cách tổ chức những tour tham quan, sự kiện và hoạt động trên mái nhà, biến công trình này trở thành một địa điểm du lịch để kiếm tiền. Ngày nay, trong khi thế giới đang chạy đua xây nhà chọc trời, thì tòa chung cư dài nhất thế giới tại Kiev lại nhắc nhở chúng ta rằng kiến trúc không chỉ đo bằng chiều dài mà còn bằng quy mô sống, tư duy từ ngày xưa và những dấu ấn lịch sử. Một Vạn Lý Trường Thành không chỉ để phòng thủ mà để 10.000 con người cùng tồn tại trong một khối bê tông khổng lồ. Một ý tưởng chỉ có thể sinh ra trong thời Liên Xô và có lẽ sẽ không bao giờ lặp lại. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.